Xin kính chào quý vị và các bạn. Chúng ta lại gặp nhau trong bản tin quốc tế trên kênh YouTube Báo Vietnamnet. Hãy cùng chúng tôi khám phá những tin tức thế giới nóng hổi và mới nhất ngay sau đây. Thưa quý vị, Tư lệnh Quân khu 2 của Thái Lan tuyên bố thời kỳ đảo chính đã kết thúc, đồng thời kêu gọi quân đội và chính phủ đoàn kết để bảo vệ lợi ích đất nước. Tờ The Nation ngày 3 tháng 9 đưa tin, Trung tướng Poshi Parklang, Tư lệnh Quân khu 2 của Thái Lan mới đây đã lên tiếng bác bỏ tin đồn liên quan đến khả năng quân đội tiến hành đảo chính. Ông Posin cho biết, đừng hỏi quân đội về vấn đề đảo chính, thời kỳ đó đã kết thúc rồi. Tôi có một người bạn là Tổng tư lệnh quân đội, ám chỉ tướng Pana Klaue Batus, và tôi có thể đảm bảo điều này. Cũng theo tướng Posin, quân đội sẽ giữ thái độ trung lập và tôn trọng tiến trình bầu chọn thủ tướng mới. Tư lệnh Thái Lan cũng nhấn mạnh, quân đội nước này sẽ hỗ trợ bất kỳ bộ trưởng quốc phòng nào được lựa chọn một cách hợp pháp. Ông Posin nói, nhiệm vụ của quân đội là bảo vệ đất nước theo hiến pháp, không phải can thiệp vào chính trị. Tôi muốn thấy người dân Thái Lan đoàn kết, chúng ta phải hành động vì lợi ích của đất nước. Trong sáng 3 tháng 9, Đảng Nhân dân thông báo sẽ ủng hộ ứng viên Thủ tướng Anutin Charnvirakul của đảng đối lập Phumjaithai, nhưng ông Anutin cần đồng ý với điều kiện của đảng này. Theo truyền thông Thái Lan, các nghị sĩ của Đảng Nhân dân chỉ ủng hộ một thủ tướng cam kết tổ chức tổng tuyển cử mới và mở đường cho việc thay đổi hiến pháp. Hiện cả đảng cầm quyền Pheu-thai và đảng Phumjaithai đều đang tìm cách lôi kéo sự ủng hộ của Đảng Nhân dân, phe nắm giữ nhiều nhất ghế tại Quốc hội. Các đảng chính trị lớn tại Thái Lan đã nhanh chóng công bố ứng cử viên thủ tướng của mình sau khi bà Paetongtarn Shinawatra bị tòa án hiến pháp phế truất. Theo báo The Nation, các đảng chính trị lớn của Thái Lan vào ngày 30 tháng 8 đã công bố ứng cử viên của họ cho cuộc đua tới chức thủ tướng. Quy định của hiến pháp Thái Lan nêu rõ, chỉ những ứng cử viên đã được các đảng chính trị đề cử trong cuộc tổng tuyển cử năm 2023 mới đủ điều kiện để Quốc hội xem xét và bỏ phiếu. Ứng cử viên thủ tướng của đảng cầm quyền Pheu-thai là ông Chakasem Nittisiri, người từng giữ chức vụ Bộ trưởng Tư pháp Thái Lan. Trong khi đó, đảng Phumjaithai bảo thủ đề cử ông Anutin Charnvirakul, một doanh nhân chuyển sang làm chính trị gia. Ứng cử viên của Đảng Quốc gia Thống nhất Thái Lan là cựu Thủ tướng Prayut Chan-o-cha, trong khi ứng cử viên của Đảng Nhân dân đối lập là cựu Phó Thủ tướng Surin Laksanawisit. Truyền thông Thái Lan nhận định, ông Anutin hiện được coi là ứng cử viên sáng giá nhất cho chức vụ Thủ tướng Thái Lan vì đảng Phumjaithai được cho là đã đạt được thỏa thuận với Đảng Nhân dân, đảng nắm nhiều ghế nhất tại Quốc hội. Tuy vậy, đảng Pheu-thai cũng tuyên bố họ có đủ số ghế để tiếp tục nắm quyền. Sau khi Tòa án Hiến pháp Thái Lan ra phán quyết bãi nhiệm bà Paetongtarn, Quốc hội sẽ phải tiến hành bỏ phiếu để chọn ra thủ tướng mới. Dù chưa có thời gian chính thức, nhưng một số quan chức tiết lộ đợt bỏ phiếu mới có thể được tổ chức từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 9. Theo Điều 160 của Hiến pháp Thái Lan, các đảng chính trị có quyền đề cử ứng viên từ danh sách đã đăng ký với Ủy ban bầu cử. Mỗi ứng viên cần ít nhất 50 nghị sĩ, tương đương 1/10 tổng số ghế bảo trợ để được đưa vào danh sách bầu chọn. Một cuộc bỏ phiếu công khai sau đó sẽ được Hạ viện tiến hành. Ứng viên đạt ít nhất 247 trên 492 ghế sẽ đắc cử. Chính trường Thái Lan vừa chứng kiến một bước ngoặt bất ngờ trong việc thành lập chính phủ sau khi Thủ tướng Paetongtarn Shinawatra bị bãi nhiệm ngày 29 tháng 8. Theo đó, đảng Phumjaithai tuyên bố đạt thỏa thuận với Đảng Nhân dân, lực lượng đối lập lớn nhất, để thành lập chính phủ mới của Thái Lan. Diễn biến này được xem là lối thoát cho cuộc khủng hoảng chính trị kéo dài nhiều tháng qua, đồng thời mở đường cho một cuộc tổng tuyển cử sớm. Trong thông cáo phát đi tối ngày 29 tháng 8, Phumjaithai khẳng định ban lãnh đạo đã ủy quyền cho Chủ tịch Anutin Charnvirakul đứng ra thành lập liên minh cầm quyền cùng sự hậu thuẫn của Đảng Nhân dân, vốn đang nắm nhiều ghế nhất tại Hạ viện. Về nguyên tắc, Đảng Nhân dân phải là bên dẫn dắt chính phủ mới. Tuy nhiên, do vướng vào rào cản pháp lý nên họ không thể đề cử thủ tướng từ nội bộ. Trước khoảng trống quyền lực này, Phumjaithai đã chấp nhận toàn bộ yêu cầu của Đảng Nhân dân và chính thức ký kết thỏa thuận. Theo tờ The Nation, chính phủ sắp thành lập chỉ mang tính tạm thời, tập trung giải quyết các vấn đề an ninh, kinh tế và xã hội cấp bách. Trọng tâm của thỏa thuận là cải cách hiến pháp và trả lại quyền quyết định cho cử tri. 3 điều kiện chủ chốt của đảng Phumjaithai cam kết bao gồm Thủ tướng mới sẽ phải giải tán Hạ viện
trong vòng 4 tháng sau khi trình bày cương lĩnh chính sách, nội các sẽ tổ chức trưng cầu dân Ý sửa đổi hiến pháp 2017 nhằm cho phép thành lập Quốc hội lập hiến được bầu trực tiếp. Đảng Nhân dân sẽ không tham gia nội các, tiếp tục ở vị trí đối lập để giám sát chặt chẽ chính phủ. Điều đáng chú ý, thỏa thuận này khiến cho bà Paetongtarn Shinawatra, nhân vật gây nhiều chú ý trong những tháng qua, cùng đảng pheo thai của bà, hoàn toàn đứng ngoài tiến trình thành lập chính phủ. Đây được coi là bước ngoặt làm thay đổi cán cân quyền lực, khi pheo thai vốn được xem là một trong những thế lực có khả năng phá vỡ bế tắc. Tại trụ sở đảng, sau cuộc gặp với lãnh đạo Đảng Nhân dân Nathampong Ruangpanyaut, ông Anutin khẳng định tất cả điều kiện đã được chấp nhận mà không có bất kỳ do dự nào. Từ nay, chúng tôi sẽ tham khảo ý kiến thêm với các đảng khác để đảm bảo đủ đa số thành lập chính phủ. Giới quan sát đánh giá, việc Berhum Jai Thai bắt tay Đảng Nhân dân là giải pháp tình thế nhưng đủ sức tháo gỡ ngòi nổ chính trị. Nếu kịch bản diễn ra theo đúng như thỏa thuận, Thái Lan sẽ tiến tới một cuộc bầu cử mới ngay trong năm mới, mở ra cơ hội viết lại luật trời chính trị bằng một bản hiến pháp mới. Cùng lúc đó, sự vắng bóng của bà Paetongtarn và đảng pheo thai trong thỏa thuận cầm quyền đang làm dấy lên nhiều tranh luận. Liệu đây là bước lùi chiến thuật hay là dấu hiệu cho thấy chính trường Thái Lan đang bước sang một giai đoạn hoàn toàn khác? Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tin rằng nếu nhà lãnh đạo Điện Kremlin tiếp tục né tránh cuộc gặp với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, điều mà ông đã đồng ý trong hội nghị thượng đỉnh với Tổng thống Mỹ Donald Trump, thì ông Trump không nên bỏ qua mà không có phản ứng. Trong một cuộc phỏng vấn với giới truyền thông vào ngày 29 tháng 8, sau cuộc gặp với Thủ tướng Đức, ông Macron nhớ lại rằng trong cuộc hội nghị thượng đỉnh ở Alaska hơn 10 ngày trước, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nói với Tổng thống Mỹ Donald Trump rằng ông đã đồng ý gặp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Sau đó, Moscow giải thích tại sao họ vẫn chưa sẵn sàng cho cuộc gặp. Ông Macron lưu ý rằng nếu cuộc gặp không được nhất trí vào thứ Hai, ngày 1 tháng 9, điều đó có nghĩa là Tổng thống Putin đã chơi khăm Tổng thống Trump, và điều này không thể không được giải đáp. Chúng tôi sẽ nói chuyện với Tổng thống Trump, và nếu tuần tới, chúng tôi phải kết luận rằng một lần nữa, sau nhiều tháng thất hứa, sẽ không có gì xảy ra. Chúng tôi sẽ kêu gọi áp dụng các biện pháp trừng phạt chính và phụ một cách rõ ràng, ông Macron nói thêm. Trước đó, cùng ngày 29 tháng 8, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov nhấn mạnh rằng Tổng thống Nga vẫn để ngỏ khả năng tiến hành các cuộc đàm phán song phương với Tổng thống Ukraine. Tổng thống không loại trừ khả năng tổ chức một cuộc gặp như vậy, nhưng cho rằng bất kỳ hội nghị thượng đỉnh nào cũng cần phải được chuẩn bị kỹ lưỡng để có thể hoàn tất công việc vốn trước hết phải được thực hiện ở cấp chuyên gia, ông Peskov nói. Ông Peskov cho biết, việc chuẩn bị cho một cuộc gặp như vậy hiện chưa thực sự tích cực, song lưu ý rằng Moscow vẫn duy trì sự quan tâm và sẵn sàng cho đàm phán. Ông Peskov cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải duy trì bí mật và các cuộc đàm phán hòa bình đang diễn ra sau cuộc gặp giữa ông Putin và ông Trump ở Alaska. Vì lợi ích của việc dàn xếp, điều quan trọng hiện nay là phải làm việc một cách kín đáo. Chúng tôi cố tình không tiết lộ tất cả chi tiết cuộc trò chuyện giữa hai tổng thống tại Alaska, nơi vấn đề dàn xếp Ukraine được thảo luận sâu, ông bổ sung. Phát biểu hôm 28 tháng 8, Thủ tướng Đức Friedrich Merz nói ngày càng rõ ràng rằng cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky sẽ không diễn ra. Theo tạp chí The Atlantic, dẫn lời các quan chức Mỹ, ông Trump trong những tuần gần đây ngày càng thất vọng với cả Ukraine và EU vì đưa ra các yêu cầu phi thực tế. Trước đó, ông đã kêu gọi ông Zelensky tỏ ra linh hoạt hơn để thúc đẩy tiến trình hòa bình. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tuần trước cho biết, Moscow đã đồng ý thể hiện sự linh hoạt ở một số vấn đề được ông Trump và ông Putin thảo luận tại Alaska.
Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 29 tháng 8 đã thông báo với Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson rằng ông sẽ đình chỉ khoản ngân sách 4,9 tỷ đô la Mỹ dành cho viện trợ nước ngoài vốn đã được Quốc hội phê chuẩn. Theo lá thư gửi Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson được công bố trên tài khoản mạng xã hội X của Văn phòng Quản lý và Ngân sách Nhà Trắng, việc đình chỉ ngân sách nhằm vào các chương trình thuộc Bộ Ngoại giao và Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ USAID vốn từ lâu là mục tiêu của chính quyền Tổng thống Trump trong nỗ lực thu hẹp viện trợ đối ngoại. Với quyết định trên, Tổng thống Trump sử dụng cơ chế Pocket Rescission, hình thức Tổng thống yêu cầu Quốc hội hủy bỏ các khoản tiền đã được phê duyệt vào thời điểm cuối năm tài khóa, khiến Quốc hội không có đủ 45 ngày để xem xét và thông qua. Theo đó, khoản tiền sẽ bị đình chỉ. Đây là lần đầu tiên sau gần 50 năm một Tổng thống Mỹ dùng đến cơ chế này. Lần gần đây nhất chính phủ Mỹ sử dụng cơ chế này vào năm 1977 dưới thời Tổng thống Jimmy Carter. Đảng Dân Chủ ngay lập tức cảnh báo rằng động thái của Tổng thống Trump có thể chấm dứt mọi nỗ lực thương lượng ngân sách nhằm tránh đóng cửa chính phủ sau ngày 30 tháng 9. Việc Nhà Trắng áp dụng cơ chế này thường xuyên có thể làm suy yếu vai trò kiểm soát ngân sách của Quốc hội, trao thêm quyền quyết định chi tiêu cho nhánh hành pháp. Kể từ khi trở lại Nhà Trắng vào hồi đầu năm nay, Tổng thống Trump đã triển khai chiến dịch cắt giảm quy mô lớn nhiều cơ quan chính phủ. Riêng USAID, cơ quan được thành lập từ năm 1961 dưới thời Tổng thống John Kennedy, nhằm sử dụng viện trợ như công cụ ngoại giao, đã bị cắt bỏ 85% chương trình, sáp nhập vào Bộ Ngoại giao. Trong tháng 2 vừa qua, Nhà Trắng tuyên bố sẽ xóa bỏ hầu hết hợp đồng viện trợ, bao gồm cả 60 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ quốc tế. Tháng trước, Quốc hội đã đồng thuận cho Tổng thống Trump hủy 9 tỷ đô la Mỹ ngân sách, chủ yếu từ truyền thông công và viện trợ đối ngoại. Tuy nhiên lần này, việc dùng cơ chế Pocket Rescission để vượt qua Quốc hội bị nhiều nghị sĩ coi là bước đi nguy hiểm, đe dọa nguyên tắc cân bằng quyền lực trong hiến pháp Mỹ. Bất chấp những tranh cãi, chính quyền của Tổng thống Trump khẳng định biện pháp này hợp pháp theo đạo luật kiểm soát chi ngân sách năm 1974 và cần thiết để chấm dứt lãng phí trong bối cảnh Mỹ đang đối mặt với thâm hụt ngân sách lớn. Theo truyền thông sở tại, một tòa phúc thẩm liên bang Mỹ ngày 29 tháng 8 đã phán quyết các biện pháp áp thuế đối ứng của Tổng thống Trump là bất hợp pháp, khẳng định ông không có thẩm quyền đơn phương áp thuế dựa trên quyền hạn khẩn cấp mà không cần Quốc hội thông qua. Phán quyết này do toàn bộ 11 thẩm phán của tòa phúc thẩm liên bang khu vực Washington xem xét, giữ nguyên quyết định của tòa cấp dưới, đánh dấu một đòn giáng mạnh vào chiến lược thương mại nước Mỹ trên hết của ông Trump. Các nguyên đơn gồm 5 doanh nghiệp nhỏ của Mỹ và 12 bang, 11 thẩm phán của tòa phúc thẩm liên bang, mối đe dọa bất thường và nghiêm trọng để kích hoạt quyền lực khẩn cấp. Tòa án nêu rõ, đạo luật trao quyền rộng rãi cho Tổng thống thực hiện một số hành động nhằm ứng phó tình trạng khẩn cấp quốc gia, nhưng không bao gồm việc áp thuế, đánh thuế nhập khẩu hay các biện pháp tương tự. Chính quyền của ông Trump cho rằng tư pháp không có thẩm quyền xem xét những hành động tùy nghi này và cảnh báo một phán quyết bất lợi sẽ làm suy yếu đòn bẩy của Washington trong đàm phán thương mại với Trung Quốc và các đối tác khác. Hiện vụ việc dự kiến sẽ được đưa lên Tòa án tối cao Mỹ, trở thành phép thử lớn đối với quyền lực của Tổng thống trong lĩnh vực thương mại. Mới nhất và nóng nhất, những tin tức quốc tế sẽ được Vietnamnet liên tục cập nhật tới quý vị. Còn bây giờ, đã đến lúc tạm biệt. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.